Đây là không gian chế tạo và sản xuất tất cả các loại máy móc, thiết bị cho phòng gym, phòng tập thể hình và tất cả các loại máy để phục vụ cho ngành công nông nghiệp phát triển theo xu hướng đi lên, và các ngành nghề cắt đá, khắc bia mổ. Đây là khu vực mình làm việc với diện tích là 320 m². Rất đầy đủ các loại máy móc và thiết bị để phục vụ cho ngành cơ khí chế tạo cũng như ngành tập luyện thể dục thể thao. Ở đây là rất đầy đủ các loại máy móc. Sắp tới mình đặt một con máy tiền vì bây giờ là bác của mình đã đến tuổi nghỉ hưu. Vì thế mình không có thời gian để làm với bác, và mình sẽ lấy một con máy tiền đặt ở trung tâm này. Và tất cả phòng gym này mình sẽ chuyển đến nơi nhà mình đang xây. Cách đây 50 m là khu vực mình đang xây dựng để làm phòng gym và phòng quảng cáo. Và khu vực này là nơi sản xuất và chế tạo tất cả các loại máy móc, từ máy gào, máy đập bột, máy xay sát, máy bóc tách các loại hạt, máy nông công nghiệp, công nông, máy đập đất, máy dập, máy hút, tất cả các loại máy để phục vụ cho khách hàng. Mình sẽ chế tạo và sản xuất nhiều linh kiện, phụ kiện. Và đây là con máy mình sẽ đưa vào Quảng Bình trong tối nay. Tất cả các linh kiện và phụ kiện chưa lắp ráp mình mới lên hình cho nó đẹp mắt, chắc chắn và độ bền. Với tổng chiều dài của cắt hết 3,3 m đá và có bo, cùng với rất nhẹ nhàng, và trong khi thao tác đẩy máy rất bon. Đây là các hệ thống linh kiện, phụ kiện được lắp đặt bởi một mình chế tạo và sản xuất để phục vụ cho ngành cắt đá, bó đá và cắt vát. Là khu vực làm việc của mình. Mình còn có một xưởng cơ khí nơi khác nữa. Các bạn khi nào đến tham quan thì sẽ biết. Đây là kho đồ linh kiện vụn vặt. Đây là khu chế xuất các cái khuôn mẫu và nơi in ảnh đá, để phục vụ cho ngành thiết kế đồ họa. Vì thế là anh em nào muốn đặt máy móc thì cứ đến phòng mình để tham khảo tất cả các loại máy mình tự chế.